Xin chào tất cả các bạn quay lại kênh cùng mình khám phá và trải nghiệm những tính năng mới trong game kiếm đồng của Thiên. Thì hôm nay tiếp tục video thì mình sẽ cùng các bạn khám phá một chức năng mới có tên là Linh Bảo, hay còn gọi là cái đĩa bay cho trợ thủ, cũng có thể gọi là thú cười cho trợ thủ, giống như nhân vật của bạn thôi. Giống như con nhân vật mình thì mình có tọa kỳ này, đúng không? Để là thú cưới thì trong trợ thủ của mình cũng sẽ có cái Linh Bảo. Và để mà mở chức năng Linh Bảo này thì các bạn cần đạt level 68 và làm hoàn thành những nhiệm vụ chính level 68 nhá. Rồi, ok. Thì đầu tiên về chức năng Linh Bảo thì nó sẽ có gì? Nó sẽ có mở đầu là cái tên này, cái tên của Linh Bảo này. Tên của Linh Bảo thì nó sẽ thay đổi theo tên của bậc Linh Bảo nha mọi người. Thì phần thứ hai là phần bậc của Linh Bảo. Thì bậc của Linh Bảo nó sẽ tăng theo cấp độ của nhân vật bản, có nghĩa là nhân vật của mình hiện tại level 70 thì Linh Bảo của mình có thể tăng lên 70 bậc 70 bậc. Và thứ ba thì Linh Bảo nó cũng sẽ có các trang bị này, kỹ năng này, và có cái phần lực chiến này. Thì Linh Bảo thì nó sẽ boost thuộc tính cho chủ nhân, là boost thuộc tính cho trợ thủ và trợ thủ thì lại boost thuộc tính cho nhân vật của bạn. Thì Linh Bảo vậy là cũng là một trong những yếu tố mà quyết định đến phần lực chiến của nhân vật bản mà các bạn cần quan tâm nhé. Thì làm thế nào để mà tăng cái thuộc tính cho Linh Bảo thì các bạn có thể mặc trang bị cho Linh Bảo này. Thì hiện tại mình không có trong túi đồ thì mình không thể mặc được, nhưng khi nào có trong túi đồ thì các bạn có thể mặc thì các bạn có thể mặc nhé. Và thứ hai là các bạn có thể tăng cái kỹ năng, học kỹ năng cho Linh Bảo. Thì để mà học kỹ năng cho Linh Bảo các bạn cần đạt cấp bậc và cần cái sách kỹ năng đấy nhé mọi người. Và cái phần quan trọng nhất là cái phần mà các bạn phải tăng cấp bậc cho Linh Bảo để mà tăng lực chiến cho Linh Bảo, hay còn gọi là tăng công, tăng thủ, tăng máu. Và để tăng cấp bậc cho Linh Bảo thì đơn giản thôi, các bạn chỉ cần ấn vào bắt đầu tiến cấp ra. Thì lời khuyên của mình là không nên tiến cấp tự động nhá. Khi mà các bạn mở cái tính năng này thì các bạn sẽ có thêm một cái hoạt động mới trong cái phụ bản tiến cấp là tiến cấp tích bảo nha mọi người. Đây có cái phụ bản mới đây, có phụ bản mới là tiến cấp Linh Bảo. Đây, tiến cấp Linh Bảo. Thì để mà lấy được đá Linh Bảo thì các bạn có thể vào làm cái nhiệm vụ này, hay gọi là tham gia cái hoạt động tiến cấp Linh Bảo này hàng ngày để có thể nhận được nhá. Về phần video mà khám phá về chức năng Linh Bảo thì mình cũng sẽ xin kết thúc video tại đây. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thấy video hay và có ích đừng quên like, đăng ký kênh để có những cập nhật mới nhất từ kênh. Bye bye.